Su-30SM là phiên bản nâng cấp từ Su-30 MKI, thực hiện chuyến bay đầu tiên vào tháng 9 năm 2012 và chính thức biên chế vào tháng 11 cùng năm. Sức mạnh của nó như thế nào? Hãy like và subscribe cho kênh để xem hết video. Được thiết kế để thay thế Su-24, Su-30SM có khả năng thực hiện nhiều nhiệm vụ, chiếm ưu thế trên không, tấn công mặt đất, chống hạm, trinh sát và tác chiến điện tử. Với thiết kế 2 chỗ ngồi và hệ thống điều khiển bay hiện đại, Su-30SM có thể đạt tốc độ Mach 2, tầm bay 3.000 km và thời gian hoạt động liên tục 3,5 giờ. Khung thân bằng hợp kim titan và nhôm chịu lực cao, kết hợp với động cơ vector lực đẩy, mang lại khả năng cơ động vượt trội. Hiện nay, Su-30SM là một trong những tiêm kích chủ lực của không quân và hải quân Nga, với hơn 130 chiếc đang hoạt động.